Ok, ở bài học tiếp theo thì mình sẽ cùng mọi người đi tìm hiểu cái ảnh tĩnh nhá. Đang như này mình sẽ thêm một cái ảnh con bướm nó sẽ bay vào đậu một cái bông hoa như này nhá. Ok, nó cũng hết sức là đơn giản thôi. Ok, để tạo được cái hình ảnh con bướm nó di chuyển như này thì chúng ta phải đơn giản thôi, chúng ta sẽ tạo ra cho nó cái điểm position nó sẽ di chuyển thôi. Còn như thế này nhá, còn những cái layer mà chúng ta sẽ tạo hình ảnh con bướm như này nhá, chúng ta phải sử dụng kiến thức về Photoshop để làm nhá. Thì ở đây thì là kiến thức về khóa học về AI, vì vậy mà mình sẽ không thể có thời gian đi chuyên sâu về trong vấn đề Photoshop được. Vì vậy mà mình sẽ chỉ hướng dẫn các bạn cái hướng làm thôi nhá. Như ở đây thì mình đã tạo sẵn ra được một cái file Photoshop rồi. Ok, nó sẽ có được cái hình thù như này. Bây giờ thì mình chính thức mình sẽ làm lại nhá. Đây, mình đổi tên con này thì con bướm đi, bướm. Thì mình sẽ chỉ có hai cái layer chính đó là trên Photoshop là thân bướm và cánh bướm như này thôi nhá. Ok, mình chỉ có một cái layer nó đơn giản như này thôi. Còn mình sẽ sang cái vị trí của thằng đó, mình sẽ kéo nó xuống như này nhá. Ok, mình sẽ lập một cái com mới nhá. Như này đi, mình sẽ lập một cái com mới đi. Ok, khi cái com 3 này xuống thì mình bắt đầu sẽ kéo thằng này xuống đi. Mình ở đây thì mình bắt đây, mình sẽ đổi tên nó ở đây đây là thân bướm đi, thân này và cánh bướm nhá. Ok, khi mình sẽ có được hai cái layer như này rồi nhá, thì tiếp theo nữa thì mình ví dụ mình sẽ phải thêm cái bông hoa mình muốn cho nó vào. Như đây thì mình muốn thêm cái bông hoa này. Ok chưa? Ở đây thì như vào cái com 1 thì các bạn có thể, và cái com 2 thì các bạn có thể thấy là đây mình sẽ cho cái bông hoa này nó sẽ nhỏ xuống một tí. Ok, cái bông hoa này chưa ổn rồi. Mình ví dụ như cái bông hoa này mình sẽ cho cái bông hoa này đi. Đó, ok, mình sẽ cho cái bông hoa này nó sẽ nhỏ xuống một tí. Rồi. Ok, khi đấy thì mình sẽ có một cái ảnh nền như này nhá, và cái hình con bướm mình sẽ cho nó di chuyển từ ngoài vào trong nhá. Ok nhá, tiếp theo thì mình phải bật cái chế độ 3D của thằng này lên nhá. Thì đầu tiên là parent link thì mình sẽ cho nó chạy theo cánh thân bướm nhá, cho nó dễ. Mình sẽ chọn đây, thì đầu thứ nhất đấy thì là mình cho cái góc không này. Đó, mình sẽ cho nó về đây đi. Mình sẽ cho nó vào góc này, được chưa? Ví dụ đây mình cho thành góc 60 độ đi. Đó. Và mình sẽ cho về góc này là về không nữa nha. Mình sẽ được một cái vòng lặp nó như này nha. Đó, khi đấy mình sẽ được một cái cánh bướm nó sẽ di chuyển như này. Tiếp theo ở đây thì mình sẽ đặt tên thành cánh bướm 1 nhá. Ok. Tiếp theo đó thì mình sẽ cần Ctrl D, mình copy một cái cánh bướm 2 ra. Được chưa? Như ở cái góc này thì mình sẽ chỉnh cái chỉ số của nó về đây là thành trừ 60 độ nha. Thì khi đấy ấy, thì mình mới được tạo ra được một cái đó, cảm giác là hai cái cánh bướm này nó đang đấu đá nhau. Đó. Ok, như ở đây. À đây rồi, ok. Mình sẽ bật nốt cả cái này lên. Thì chúng ta mới cảm nhận được là đây, để mình xem cái góc này thì nó là trừ 60 độ này. Còn nếu cảm giác trừ 60 độ chưa được thì mình sẽ sửa nó đi. Mình trừ 120 độ chẳng hạn. Mình sẽ tạo một cái cảm giác là cái cánh bướm nó sẽ xòe ra. Đó. Mình sẽ phải tạo một cái cánh bướm nó xòe ra nha. Ok. Khi đấy thì mình sẽ được đây, nếu trừ ấy thì mình chỉ cho tầm trừ 90 độ thôi. Trừ 90 độ thôi. Thì mình sẽ tạo được mình cảm giác con bướm nó đang vẫy cánh nha. Đó. Đó. Ok chưa? Thì đấy là cái cách thứ nhất nha. Ok. Khi mà mình bắt đầu mình bật cái này lên đi. Mình sẽ mình sẽ tắt hết cái này đi. Khi này thì mình sẽ có hai con này nó sẽ di chuyển, những cái position nó sẽ di chuyển như này nhá. Đầu tiên cái position của con bướm thì mình đây, mình di chuyển nó ra ngoài đi. Mình ví dụ nó đang ở ngoài đây đi. Position nó đi.
mình sẽ cho nó sẽ đi như này nha. Đó, nó sẽ đi tiếp như này nha. Tiếp theo nữa đi, nó sẽ đi vào đây. Tiếp theo nữa, đây mình sẽ cho con bướm nó sẽ đậu lên cái cành hoa này chẳng hạn, được chưa? Thì ở đây thì mọi người có thể thấy là đó, cái con bướm nó sẽ di chuyển đến đây, ok chưa? Khi đấy thì con bướm nó sẽ đậu như này nha. Ok, tiếp theo thì chúng ta sẽ vào cái protein, được chưa? Ta sẽ cho vào cái lookout cho nó, được chưa? Khi đấy thì đó, mình sẽ được mình sẽ tạo được cái vòng lặp nha. Ok, khi mà chúng ta cho cái lookout của hai cái này đây, của hai cái cánh bướm, thì chúng ta sẽ được một cái cảm giác là đây, con bướm nó sẽ bay vào, nó tạo một cái vòng lặp, con bướm nó sẽ bay vào nha. Ok, ở đây mình sẽ tạo thêm một số các hiệu ứng, là mình sẽ thêm cái chỉ số này đi, mình sẽ bật các chỉ số này lên, được chưa? Thì cái con bướm nó cảm giác nó bay nó sẽ mượt mà hơn. Đó, thì cái kinh nghiệm cá nhân của mình nó là như thế đó, ok chưa? Khi đấy thì mọi người sẽ được một cái hoạt cảnh, con bướm nó sẽ bay vào như này nha. Đó. Đó. Ok, tiếp theo nữa thì ví dụ như ở chỗ này đi, mình sẽ cho cái position của thằng đây, mình sẽ cho vào góc như này nhá. Ok, thì khi đấy nó sẽ bị lỗi nha, thì mình sẽ sửa tạm cái wing ghi, ví dụ như đây mình cho thành 5200 đi, phẩy 200. Còn lại cái ô am với lại ô tham này thì mình xóa đi nha. Thì khi đấy thì mình sẽ được hình con bướm nó sẽ bay loạn xạ như này nhá. Đó, khi đấy con bướm nó sẽ bị bay nó loạn xạ như này, nó kiểu giật giật, nó sẽ làm cho con bướm nó kiểu như vào nó bay nó vào, nó kiểu nó cứ phải giật giật một lúc thì nó mới kiểu nó cảm giác nó sợ bị ăn thịt ấy, thì nó sợ nó giật giật như này một chút thì nó mới hợp lý. Tuy nhiên thì nó vẫn này là vẫn chưa thể được, đúng không các bạn? Chúng ta vào thân bướm này, chúng ta chọn Effect này, chọn vào Expression Control này, chọn vào Slide Control nha. Khi mà chúng ta chọn Slide Control đi, thì ở đây thì cái số 200 này này mình sẽ xóa đi, mình sẽ kéo nó lên cái Slide Control nha. Ok, mình sẽ để tạm thời nó như vậy nha. Đó, mọi người có thể thấy là khi đấy mọi người có thể thấy con bướm nó sẽ bay như này, ok chưa? Đó, khi đấy chúng ta có thể là chỉnh sửa cái hệ số Slide Control để khi con bướm nó vào gần đây này nha các bạn, thì bắt đầu nó mới giật từ đây nhá, bắt đầu nó mới cảm giác là bắt đầu nó sợ hãi, bắt đầu nó mới giật lên từ đây nhá. Ok, bắt đầu là mình sẽ ví dụ như ở đây đi, mình cho nó thành 0 này, sau lên đây tầm lên trên đây đi, lên trên đây mình cho tầm khoảng 100 đi. Đó, bắt đầu nó sợ, nó gây ra cái cảm giác cái con bướm này nó sợ hãi nhá. Đó, nó sợ hãi, bắt đầu nó mới về 0 này, thì mình sẽ được một cái cảm giác là nó phải đúng với thực tế hơn, đúng không? Đó, con bướm nó sẽ giật một tí rồi bắt đầu nó mới nhậu nữa. Đây lại là đó, thì con bướm của mình nó sẽ hoạt động như vậy nhá. Ok, khi đấy thì mình đó, mình sẽ có một con bướm nó đậu trên một cái bông hoa sẽ như này nhá.